Xin chào bà con. Trong canh tác nông nghiệp hiện đại, có một thứ được xem như là vũ khí bí mật, đó chính là lân kích kháng hai chiều. Nghe tên thì có vẻ lạ, nhưng hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem tại sao nó không chỉ đơn thuần là phân bón, mà còn là một tấm khiên, một người vệ sĩ cực kỳ đắc lực cho cây trồng. Bây giờ, bà con mình thử tưởng tượng điều này nè. Sẽ ra sao nếu cây trồng của mình có thể tự tạo ra một lớp áo giáp từ bên trong để chống lại bệnh tật? Nghe giống phim khoa học viễn tưởng ha. Nhưng mà đó lại chính xác là sức mạnh mà công nghệ lân kích kháng hai chiều có thể mang lại đó. Rồi, đây là lộ trình của mình hôm nay nè. Đơn giản thôi hà. Đầu tiên, mình sẽ giải thích cái tên lân kích kháng hai chiều. Tiếp theo, mình sẽ coi cái sức mạnh của nó là gì. Sau đó, quan trọng nhất là dùng làm sao cho hiệu quả. Và cuối cùng là một vài bằng chứng khoa học hay ho lắm. Bắt đầu luôn nha. Ok, mình vô liền phần 1 ha. Lân kích kháng hai chiều là gì? Nghe cái tên thì hơi học thuộc chút xíu, nhưng mà đừng lo nha, mình sẽ cùng mổ xẻ từng chữ một để thấy nó thật ra dễ hiểu lắm đó. Nè, câu trả lời nằm ngay trong cái tên của nó đó. Đầu tiên, nó là lân, dĩ nhiên rồi, để cung cấp dinh dưỡng cho cây. Thứ hai, nó có khả năng kích kháng, có nghĩa là nó sẽ kích hoạt hệ thống miễn dịch để cây tự chống lại bệnh tật đó. Và cái điểm đặc biệt nhất chính là khả năng lưu dẫn hai chiều đi khắp cây luôn. Và đây chính là cái điểm ăn tiền nhất của nó nè, cái cơ chế lưu dẫn hai chiều. Bà con mình hình dung thử ngang, khi mình phun lên lá, dinh dưỡng sẽ tự động chảy xuống tới bộ rễ luôn. Ngược lại, khi mình tưới vô gốc, nó lại có thể di chuyển ngược lên trên ngọn, lá với trái. Chính cái sự linh hoạt này đã làm thay đổi hoàn toàn cái cách mình bón phân với bảo vệ cây trồng đó. Vậy thì cái sức mạnh kép này cụ thể là sao? Ở phần 2 này, bà con sẽ thấy nó không chỉ đơn giản là thức ăn cho cây đâu, mà nó thiệt sự đóng vai trò như một người vệ sĩ, giúp cây chủ động tự phòng vệ đó. Sức mạnh này có được từ 3 cái tác động kích chính nè. Một là kích rễ, giúp bộ rễ bung ra thật mạnh để hút dinh dưỡng ngon hơn. Hai là kích chồi, giúp cây đâm chồi, đẻ nhánh khỏe mạnh. Và quan trọng nhất, ba là kích kháng. Đây chính là cái cơ chế bật công tắc tự vệ của cây lên đó. Vậy cái cơ chế kích kháng này hoạt động làm sao? Nó đơn giản lắm à. Khi được đưa vô cây, lân hai chiều sẽ gửi một cái tín hiệu giống như một mệnh lệnh vậy đó, nói với cây là: "Ê, có nguy cơ bị tấn công đó, mau sản xuất vũ khí đi." Và vậy là cây sẽ tự tạo ra các chất kháng sinh nội sinh như là phytoalexin với PR protein. Đây chính là đội quân bảo vệ cây từ bên trong đó. Và kết quả thực tế thì sao nè? Sự khác biệt là một trời một vực luôn đó. Bên trái là cây được bảo vệ, lá xanh tươi, dày, cứng cáp. Còn bên phải là cây không được bảo vệ, trông yếu xìu, giăng khe, dễ bị mầm bệnh tấn công lắm. Đây chính là hiệu quả của việc phòng bệnh chủ động đó bà con. Cái tấm khiên này bảo vệ cây mình khỏi những kẻ thù nào ta? Nhiều lắm đó. Nó cực kỳ hiệu quả với mấy con nấm Phytophthora, gây thối rễ, xi mủ, thối trái sầu riêng. Nó còn trị dứt điểm tình trạng chết ẻo cây con, kiểm soát bệnh sương mai và đặc biệt hơn nữa là nó còn ức chế được cả tuyến trùng trong đất, một vấn đề mà bà con mình đau đầu dữ lắm. Rồi, mình đã hiểu cái sức mạnh của nó rồi đó. Giờ tới một phần cũng quan trọng không kém nè, làm sao để dùng cho đúng cách, cho hiệu quả cao nhất. Phần 3 sẽ chỉ bà con mình mấy cái phương pháp ứng dụng linh hoạt với đơn giản lắm. Chính nhờ cái khả năng lưu dẫn hai chiều đó mà cách sử dụng đa dạng ghê lắm. Bà con có thể phun trực tiếp lên lá, tưới thẳng vô gốc hoặc là pha vô hệ thống tưới nhỏ giọt cho mấy cái trang trại lớn, thậm chí có thể trộn chung với phân bón hạt để rải nữa. Dù canh tác theo quy mô nào cũng có cách áp dụng hiệu quả với tiết kiệm công sức đó. Nhưng mà để hiệu quả được nâng lên một tầm cao mới, mình có thể kết hợp nó thông minh hơn. Bà con có thể coi bảng này nè. Ví dụ, muốn rễ thiệt khỏe thì kết hợp với chất kích rễ. Muốn bảo vệ toàn diện vuông rễ thì mình trộn chung với mấy cái chế phẩm vi sinh. Đây chính là cái cách làm nông nghiệp chủ động với khoa học đó. Nãy giờ nói cũng nhiều rồi ha. Vậy bằng chứng thực tế đâu nè? Giờ là phần hay nhất đây nè. Có một thí nghiệm đơn giản ghê mà ai cũng tự làm được hết trơn, để thấy rõ cái sức mạnh diệt mầm bệnh của loại lân này. Đây là một chi tiết hay thiệt là hay luôn đó. Khi mình nhỏ cái dung dịch lân kích kháng này lên cái nền đất ẩm hoặc chỗ có rêu, nó sẽ sủi bọt lên y chang như khi mình dùng oxy già để rửa vết thương vậy đó. Bà con mình có thấy quen không? Cái phản ứng này nói lên điều gì? Chính cái phản ứng sủi bọt đó là bằng chứng cho một quá trình oxy hóa mạnh ghê đó. Nó hoạt động y chang như oxy già vậy đó, tiêu diệt vi khuẩn, nấm bệnh khi tiếp xúc trực tiếp. Đây là minh chứng rõ ràng với trực quan nhất cho khả năng sát khuẩn, dọn dẹp mầm bệnh của nó luôn đó. Và cái sức mạnh đó từ đâu ra? Nó đến từ hàm lượng hoạt chất cao ghê luôn, 620 gram trên 1 lít. Cái con số này nói lên điều gì? Nó nói lên là đây là hàng đậm đặc, chất lượng cao đó. Nồng độ càng cao thì tác dụng càng lẻ với càng mạnh đó.
Vậy, cái điều quan trọng nhất mà mình cần rút ra hôm nay là gì? Đó là sự thay đổi trong cái tư duy canh tác đó bà con. Mình nên chuyển từ cái việc chạy theo chữa bệnh khi cây đã yếu sang việc chủ động phòng bệnh, giúp cây khỏe mạnh ngay từ đầu. Tại vì phòng bệnh lúc nào cũng tốt hơn với rẻ hơn chữa bệnh hết trơn à. Vậy câu hỏi cuối cùng tôi muốn để lại cho bà con mình cùng suy nghĩ là thay vì đợi cây bị bệnh rồi mình mới cuống cuồng đi tìm thuốc chữa, liệu đã tới lúc mình tiêm vaccine định kỳ cho cây trồng của mình chưa?